quan hệ Mỹ, Trung, chiến tranh lạnh mới. Các bạn đang theo dõi video trên kênh Comiton. Hãy để lại một like và một subscribe để ủng hộ kênh của mình nhé. Nhớ nhấn nút chuông để không bỏ lỡ những video mình sẽ ra mắt trong tương lai. Môi trường thù địch. Giới quan sát cho biết Bắc Kinh vừa qua đã tiến hành tham vấn các cơ quan phân tích, cố vấn chính sách, giới học giả và nhiều giới khác trong xã hội về phương hướng, giải đáp, đối phó với môi trường toàn cầu ngày càng thù địch hơn, khuyến khích tự vấn lương tâm trong giới quan chức, cán bộ nhà nước, giới phân tích tình báo và chuyên gia truyền thông về vai trò của Trung Quốc trong thế giới hậu dịch. Giám đốc Viện Phân tích An ninh Toàn cầu của Trung tâm Trung Quốc thuộc Đại học Oxford nhận định khủng hoảng hiện nay phủ bóng đen và có tác động tiêu cực lên quan hệ Mỹ và Trung Quốc hơn bất kỳ vấn đề nào khác cho đến nay. Quan hệ quốc tế trong thế giới hậu đại dịch sẽ trở nên căng thẳng hơn. Một trong những bóng đen đó thể hiện ở việc Tổng thống Donald Trump đe dọa Trung Quốc sẽ phải chịu hậu quả nếu người ta chứng minh được Trung Quốc chịu trách nhiệm gây ra đại dịch này. Tiêu cực và tổn hại. Thái độ tiêu cực về Trung Quốc sẽ ngày càng gia tăng khi Mỹ bước vào chu kỳ bầu cử tổng thống. Cuộc bầu cử càng đến gần, Tổng thống Trung càng khó có thể xuống thang trong cách tiếp cận đối đầu với Trung Quốc. Cố vấn cao cấp của Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế cho rằng cả Chủ tịch Tập Cận Bình và Tổng thống Trung đều có tư tưởng dân tộc chủ nghĩa nên khó có thiên hướng hợp tác với nhau. Xung đột quyền lực giữa Mỹ và Trung Quốc sẽ làm thay đổi các kết cấu kinh tế. Trong bối cảnh Trung Quốc và Mỹ ngày càng công khai trong việc áp dụng tư duy cạnh tranh chiến lược cường quốc, các doanh nghiệp sẽ phải đối mặt với rủi ro ngày càng gia tăng khi phụ thuộc quá nhiều vào Trung Quốc và Mỹ như là điểm kết nối trong chuỗi cung ứng của mình. Hậu quả tiêu cực nhất của khủng hoảng là kinh tế thế giới sẽ nhanh chóng giảm can dự với Trung Quốc. Phép thử và khác biệt. Cùng với cuộc chiến thương mại, khủng hoảng làm tổn hại đến hợp tác Mỹ và Trung Quốc trong các lĩnh vực khác, bao gồm nghiên cứu, giao lưu văn hóa, giáo dục. Theo chuyên gia nghiên cứu cao cấp của Trung tâm Chính sách Toàn cầu, những người hoạch định chính sách đối ngoại của cả Trung Quốc và Mỹ dường như đang sống trong những thế giới song song, ngày càng trở nên không hiểu những lập luận của nhau và cũng đang phải đối mặt với rủi ro phân tách. Đại dịch là phép thử đối với quan hệ của Trung Quốc với những nước vốn được coi là hữu nghị. Sáng kiến vành đai con đường của Trung Quốc với sự tham gia của gần 70 nước ở châu Á, châu Âu, châu Phi và khu vực Mỹ Latin bị tác động nặng nề bởi đại dịch. Về lâu dài, Trung Quốc cần phải quen với thực tế hiển nhiên rằng vành đai con đường cũng là tuyến đường lây lan của virus. Cân bằng quyền lực. Bên cạnh những trở ngại, rắc rối với Mỹ và châu Âu, quan hệ của Trung Quốc với châu Phi cũng đang trở nên căng thẳng trong những tuần gần đây sau những cáo buộc về việc các công dân châu Phi sinh sống ở Trung Quốc bị phân biệt đối xử. Trong một bước đi hiếm có, đại sứ các nước châu Phi đã cùng gửi thư khiếu nại lên Bộ Ngoại giao Trung Quốc phản đối sự phân biệt đối xử và hạ thấp nhân phẩm đã buộc nhiều người châu Phi rơi vào tình trạng vô gia cư khi họ bị đuổi ra khỏi các căn hộ, khách sạn ở tỉnh Quảng Châu. Trung Quốc đã bơm khoảng 143 tỷ đô vào châu Phi trong các khuôn khổ như dự án cơ sở hạ tầng, bến cảng, sân bay, đường sắt, đường cao tốc, nhà máy điện. Khi dịch bệnh càn quét lục địa của châu Phi, hủy hoại triển vọng kinh tế trong ngắn hạn, Trung Quốc sẽ phải đối mặt với lớn đền nợ của các nước này. Về tương lai quan hệ Mỹ và Trung Quốc, Giám đốc Viện Phân tích An ninh Toàn cầu và chuyên gia cấp cao của trung tâm Stimson Johnson cho rằng một cuộc khủng hoảng như đại dịch lần này sẽ không làm thay đổi hoàn toàn cân bằng quyền lực hiện có và ngay lập tức làm xuất hiện một cấu trúc quyền lực mới. Nhưng về ngắn hạn, Mỹ và các nước sẽ tiếp tục gây sức ép với Trung Quốc, nhất là trách nhiệm liên quan đến sức phát tán của virus ra khỏi biên giới của nước này. Trong mùa hè này, thay vì xem Thế vận hội Olympic, thế giới sẽ chứng kiến một chiến dịch cáo buộc qua lại lẫn nhau giữa các nước, góp phần đầu độc môi trường quốc tế vốn đã phức tạp với nhiều chuyển dịch do đại dịch Covid-19 gây ra.